mát mẻ, dễ chịu nhất trong năm. Và cũng chính là thời điểm kết thúc 3 tháng hạ an cư thúc liễm thân tâm của Chư Tôn Đức, báo hiệu một mùa Vu Lan báo hiếu nữa đã trở về. Là người con Phật, hiểu được chân như Phật Pháp, được hung đúc tinh thần hiếu đạo vi tiên, noi gương Đức Mục Kiền Liên Bồ Tát, cho nên vào dịp tháng 7 mỗi năm là ngày tưởng nhớ ơn Đức Sanh Thành dưỡng dục của cha và mẹ. Non cao khó sánh tình phụ tử, bể rộng nào hơn nghĩa mẹ con. Hay ngôn ngữ trần gian là túi rách, sao đông đầy hai tiếng mẹ cha. Kính bạch quý ngài, kính thưa toàn thể quý nam nữ Phật tử, kính thưa mẹ. Mẹ là sự sống, là tình yêu, là ngọt bùi, đắng cay, là hương thơm, là vốn liếng, ánh sáng soi đường. Mẹ là tất cả, là vị Bồ Tát với tình thương bao la, không bờ bến. Mẹ nâng niu, thương yêu chúng con bằng tất cả những gì mẹ có, cả thể xác và tinh thần, mẹ dành trọn cho con. Mẹ, người sống một đời vì con, cả cuộc đời mẹ luôn luôn lam lũ, vất vả, bằng đôi bàn tay thô gầy, chai sạn, bằng cả đôi mắt nhìn vào đời sâu sắc trong những đêm trường hiu quạnh, bằng cả tấm lưng và bằng cả đôi bàn chân run rẩy. Và rồi, thời gian cứ lặng lẽ trôi đi, mỗi ngày con một trưởng thành, khôn lớn. Nhưng ngược lại, mẹ ngày một già đi, những nếp nhăn trên khuôn mặt mẹ cũng dần dần bắt đầu xuất hiện. Tóc mẹ cũng đã bạc trắng từ bao giờ. Mẹ ơi, chúng con biết bao lần khiến mẹ phải buồn lòng, giờ đây chúng con xin được phủ phục trước ba ngôi Tam Bảo và sự chứng minh của Chư Tôn Đức. Chúng con xin sám hối và xin nhận được nơi mẹ lòng tha thứ. Hạnh phúc thay cho những ai đang còn mẹ trên đời, ta hãy biết trân quý bầu trời yêu thương ấy. Đừng để ngày kia mẹ không còn mới giật mình khóc lóc. Dòng sông trôi đi có trở lại bao giờ? Đừng để có những lời xin lỗi không còn được gửi cho người nữa. Có những lời yêu thương không còn là kịp nữa. Tình thương của mẹ như nắng ấm, ngọt ngào và ấm áp. Tình thương của cha như trời đêm, lặng im nhưng sâu thẳm. Bởi những hy sinh của cha luôn thầm lặng, vượt ngàn núi non, triệu vực sâu gian khổ để nuôi ta khôn lớn nên người. Cha là bóng cả ngã che con, là cả tình thương chẳng xói mòn, là cả cuộc đời vô biên quá, nặng nghĩa tình cha tựa núi non. Cha là niềm tin, là nghị lực, cha luôn nghiêm nghị, ôn hòa, âm thầm, nhưng luôn mang một tình thương êm dịu, thầm lặng, sâu tận đáy lòng. Cha chính là người cho con niềm tin, ý chí vững chắc để con bước vào đời. Cha đã ôn tồn khuyên răn, dạy con những giá trị và đạo đức làm người. Vì tương lai cả đời con mà cha chẳng ngại ngọc ngần, khó khăn gian khổ, vì muốn con được no đủ mà đôi vai gầy lam lũ gió sương, dù mùa đông hay nắng gắt trưa hè, dù mùa hạ hay những cơn mưa dầm buốt giá. Người bước chậm nhưng dường như có vấp, dấu chân siêu dao động ngõ vô thường. Con thấp thỏm níu hoàng hôn thật chặt, sợ nắng chiều giăng mỏng khói mù sương. Rồi thời gian thấm thoát trôi đi, khi bé con nhìn đời bằng màu hồng đẹp đẽ, êm đềm. Nhưng con đâu hay,
dòng đời lắm nghiệt ngã. Lắm lúc con vô tình quên đi sự lo lắng tảo tần của cha mẹ, để cho người phải suy tư tiều tụy. Con mãi mê trong chơi cùng chúng bạn, chạy theo hư ảo của cuộc đời, trôi lăn mãi trong vòng xoáy lợi danh, mà quên đi dáng mẹ cha hao gầy theo năm tháng. Rồi bất chợt, đến một ngày nào đó, giữa dòng đời, con trượt chân vấp ngã. Khi ấy, con chợt nhớ đến những ngày bình yên bên mẹ cha, được chở che bằng tình thương yêu của cha và mẹ. Con muốn tìm lại chút dư âm ngày xưa ấy, muốn được nghe lại lời cha khuyên bảo thuở nào, muốn được nằm trên cánh võng đông đưa, thèm nghe câu hát ru của mẹ thời thơ bé. Nhưng còn đâu bao năm tháng ấy, bởi thời gian đã phủ lên màu tàn úa, bóng mẹ gầy, cha cằn cỗi vì ai? Mẹ ơi, cha ơi, con chẳng hề hay biết, đến những buổi chiều tà, cha trông trước cửa, mẹ ngóng cửa sau, dõi tìm con nơi phương trời nào vô định. Ánh mắt đăm chiêu, đau đớn nỗi niềm, không biết nơi xa kia con của mình có được bình an và hạnh phúc. Những khi nghe bước chân, mẹ lại ngỡ như ta đã về bên mẹ. Mẹ vội vàng choàng dậy, chạy ra ngõ đón chờ ta, nhưng rồi lại thất vọng, lại đợi chờ dù biết rằng bạc vô âm tín. Chiều nay con chợt nhớ quê xưa, nhớ mẹ cha nơi xóm nghèo năm ấy. Mái tranh xưa giờ liêu xiêu một góc giường, như buồn, như tủi, như ngóng, như trông. Nơi ấy đã có một thời tuổi thơ bên cha, bên mẹ, nơi con được ấp ủ yêu thương của lứa tuổi hồn nhiên. Nhưng lối về sau nay lạ quá, bóng rêu xanh giường phủ kín cả con đường. Trước hiên nhà cỏ đã mọc đầy sân, con cất tiếng gọi cha, nhưng cha con đâu? Con cất tiếng gọi mẹ, nhưng mẹ con đâu? Sao không nghe thấy tiếng trả lời? Lặng người, con chợt thấy bơ vơ lạc lõng giữa dòng người tấp nập, ngõ trước buồn sâu, không một bóng người. Con mất mẹ, ngày tháng dài lê thê, trong ảo giác tìm đâu ra thật nữa. Quê hương xưa buồn quạnh quẽ, bóng điều hiu. Vắng bóng mẹ, giờ con buồn lặng lẽ. Chuỗi ngày thơ, ta đông đầy kỷ niệm, đã sớm vụt khỏi tầm tay. Cha ơi, mẹ ơi, có phải con đã quá hờ hững, quá vô tâm, mà bỏ người trong hiu quạnh cô đơn của những tháng ngày mong nhớ đợi chờ? Bao ngày qua con mãi tìm tham vọng, mà quên rằng bên con còn có mẹ, có cha. Rồi bất chợt con nhận ra mẹ cha đã ở tuổi xế chiều, và bàng hoàng khi nghĩ đến ngày buồn, khi bên đời con không còn hình bóng của người nữa, khi cha mẹ đã đi xa, để lại mình con giữa dòng đời muôn lối. Lúc còn mẹ, con còn tất cả. Mẹ đi rồi, tất cả cũng đi. Mẹ ơi, con chẳng còn gì, bơ vơ đến nỗi khi đi lúc về. Nhưng mẹ ơi, hôm nay con đã bao lần dừng lại trên phố quen, ngã nón đứng chào hàng xe tang qua phố. Ai mất mẹ, sao lòng con hoảng sợ, tiếng khóc kia bao lâu nữa của mình. Bài thơ này xin thắp một bình minh, trên đời mẹ bao năm rồi tăm tối. Bài thơ như một nụ hồng, con cài sẵn cho
cho tháng ngày sẽ tới. Vì nếu một mai vô thường sẽ đến với mẹ thì con biết phải làm sao đây? Có lẽ con sẽ khóc, khóc thật nhiều. Để rồi, mẹ ơi, trong phút giây này con đã rất hạnh phúc khi có cả cha và mẹ. Kính lạy mẹ, kính lạy cha, giờ đây chúng con đang trang nghiêm tại chùa Quan Âm, ngưỡng vọng về cha, tưởng nhớ về mẹ. 10 năm lá đổ thu bay, 10 năm lệ mẹ ru dài tóc thơm, 10 năm tình mẹ cho con, 10 năm ngà ngọc nay còn dư âm. Hôm nay về đây, xin cho chúng con được quỳ dâng lên tấm chân tình cúng dường mẹ cha. Những đóa hồng thắm tươi chúng con xin gửi tặng những người đang hạnh phúc nhất. Hãy trân trọng cầm trên tay thật nhẹ nhàng, thật thân thương, và cài lên ngực cho những ai diễm phúc còn mẹ, cha, để đóa hoa nở ngát hương thơm cho yêu thương bay khắp mây trời đất nước. Và chúng con xin cúi đầu tặng những đóa hồng trắng, trắng như đời mẹ, trắng bạc như nỗi khổ của cha, cài lên ngực để tưởng niệm hình bóng song thân đã khuất. Tôi không khóc khi cài hoa trắng, vì trong hoa tôi thấy mẹ tôi cười. Vì chắc chắn một điều, dù cha mẹ không còn bên cạnh nhưng vẫn dõi theo từng bước chân của chúng con và đưa chúng con từng bước đi vào đời với những lời ru ngọt ngào giống như mẹ đã từng ru. À ơi, gió mùa thu mẹ ru con ngủ, năm canh chày mẹ thức đủ dừa năm. Chúng ta hãy cài hoa và hướng nguyện về hai đấng sanh thành bằng tất cả những gì cao cả, thiêng liêng và tốt đẹp nhất. Mùa báo hiếu nhớ cha công dưỡng dục, hội vu lan tưởng mẹ nghĩa sanh thành. Tâm hương nguyện kết mây lành, đóa hoa hiếu hạnh lòng thành kính dân. Trước khi dứt lời, chúng con xin cầu nguyện hồng ân Tam Bảo, gia hộ chư tôn thiền đức tăng ni, pháp thể khinh an, cửu trụ ta bà, hoằng dương chánh pháp. Và cũng xin thay mặt chùa Quan Âm kính chúc quý quan khách cùng quý Phật tử gần xa sức khỏe dồi dào, vạn sự kiết tường, hữu trọn mùa Vu Lan báo hiếu tràn đầy niềm hỷ lạc. Nam mô Vu Lan duyên khởi đại hiếu mục kiền liên Bồ Tát Ma Ha Tát. Xin cảm ơn phần diễn đọc của Phật tử Tánh Huệ qua bài hoài niệm Vu Lan. Kính bạch chư tôn đức, kính thưa hai đấng nghiêm từ và những trái tim hiếu đạo đang thổn thức có mặt trong buổi lễ Vu Lan sáng hôm nay. Mẹ là Phật đại nguyện hóa thân, mẹ là hoa, hoa đẹp tuyệt trần, mẹ là nước, nước nguồn vô tận, cuộc đời mẹ chỉ biết hiến dâng. Ai còn mẹ xin đừng làm mẹ khóc, đừng để buồn lên mắt mẹ nghe không. Để mai kia khi rớt cánh hoa hồng, khỏi hối tiếc những ngày vui bên mẹ. Và hôm nay mùa báo hiếu lại về, chúng con xin được mạn phép cài lên chiếc huỳnh uy của quý ngài một đóa hoa hồng vàng thắm, để một lần nữa cảm nhận sự vô biên trong tình thương của cha của mẹ, như tình thương vô ngại mà quý ngài đã từng ban rải cho vạn loài chúng sanh. Kính dâng người bậc áo nâu giản dị đóa hồng vàng tươi thắm ánh từ quang, đem đạo pháp đến khắp chốn nhân gian, rưới suối từ cho chúng sanh an lạc. Và hạnh phúc thay những ai còn mẹ khi được cài lên ngực áo mình đóa hoa hồng đỏ thắm rực rỡ, tượng trưng cho dòng máu trái tim của mẹ đang nhịp nhàng tuôn chảy trong con, là huyết nhục, là tình thương của mẹ, như muốn nói với ta rằng hãy cố gắng làm những gì có thể đối với hai đấng song đường, dù chỉ là một hành động nhỏ nhoi. Và thật bất hạnh thay cho những ai cài lên ngực áo mình đóa hoa hồng màu trắng. Hoa hồng trắng tượng trưng cho sự tang thương đã mất đi dòng máu đỏ trong dòng máu đỏ của tim của mẹ. Hồng vàng dân Phật Pháp Tăng,
Hồng đỏ dân mẹ cha mừng Vu Lan, hồng trắng xúc động bàng hoàng, con côi cục mẹ lại càng xót xa. Hồng hương còn mẹ mất cha, nếp bên chân mẹ lệ hòa nhiếc thương. Và giờ này xin mời chúng con kính thỉnh Đại Đức trụ trì sẽ tiến lên cài hoa cho chư tôn giáo phẩm chứng minh, và mời các em trong đoàn cài hoa sẽ lên cài cho chư tôn thiền đức tăng ni, quý cấp chính quyền và toàn thể quý Phật tử. Và sau đây xin mời nghệ sĩ Phật tử Đinh Huyền sẽ gửi cúng dường lên chư tôn thiền đức và toàn thể quý liệt vị với nhạc phẩm Bông Hồng Cài Áo.